là người phải lùi trước đêm qua tôi mơ một giấc mơ anh hùng được nắm lấy chiến thắng cuối đời chân gian. Hôm nay bao anh hùng khắp nơi tung hoành chỉ nắm vai thế giới những chiến binh giờ luôn xóa hết mọi thứ I'm a superhero giải cứu thế giới thoát ra những kẻ thù gian tà hãy bước cùng tôi we are superhero ngoài đi bao nhiêu giông bão vẫn đang chờ mong anh hùng trong chúng ta. Anh hùng trong chúng ta. Con người bây giờ rất rối thay, xã hội bây giờ tiền trao tay, người tốt thì ít, kẻ xấu thì nhiều, nghịch cảnh giả vờ như không thấy, còn đâu những khát khao được bay, vui đùa cùng gió trăm ngàn mây, tung hoành thiên hạ giúp đỡ mọi người chính là giấc mơ của tôi đây. Lúc đêm